Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Ai có làn da nâu, làn da trâu, làn da trâu? Bộ phim làm Hà nhớ về bài hát nổi đình nổi đám của nàng Phi Vân. Phim với tựa đề Người giúp việc. Bộ phim nói về thực trạng đắng cay, tủi nhục của những người phụ nữ châu Phi trên đất Mỹ vào những năm 1963 hồi đó. Những quý bà tóc vàng hoe, da trắng như trứng gà bóc từ chối xài chung toilet, đi chung cửa với những người phụ nữ có làn da ngăm. Thậm chí, một quý bà xinh đẹp là hội trưởng cái hội bài xích cực đoan này, rảnh háng đến nỗi thú vui tao nhã mỗi ngày là ngồi ký tên trên giấy vệ sinh để oánh dấu lãnh thổ cái toilet thần thành của bà ta. Để phòng người giúp việc trong nhà lén phén dùng trộm cuộn giấy vệ sinh của bà. Hà cứ nghĩ thời đại Covid thì giấy vệ sinh nó mới báo thế, chứ ai ngờ đâu nó đã lên hàng top 10 từ lâu rồi. Xem cái cảnh quý bà tranh xả, áo váy lung linh, ngồi bệt trong nhà vệ sinh để ký tên vào từng miếng giấy khiến Hà cười rụng hết cả răng, văng luôn cả mồm. Mà cười vậy thôi, chứ đằng sau đó là cả một nỗi đau cho số phận của những người da màu châu Phi thời bấy giờ. Tại Mississippi năm 1963, những bà vợ xinh đẹp, nõn nà, da trắng như tuyết kia chỉ biết tham gia các công việc xã hội hoặc có thú vui tao nhã là mỗi ngày tiệc tùng hội họp cùng nhau, hay như quý bà mà Hà đã nói ở trên. Họ bận rộn ngồi ký giấy vệ sinh các bạn ạ. Một cô gái cũng trắng da, dài tóc, nhưng nàng lại có suy nghĩ lạc loài khác hẳn những người phụ nữ cùng giai cấp với nàng. Skeeter, sinh viên mới tốt nghiệp đại học. Cô ấy đã cố gắng để xin việc tại một nhà xuất bản danh tiếng ở New York, nhưng không thành công. Họ chê cô còn thiếu kinh nghiệm. Thế là cô gái đành phải làm việc tại một tờ báo địa phương. Ivy Lynn, một người phụ nữ gốc Phi, làm giúp việc cho một gia đình da trắng. Cô ấy lớn lên trên một đồn điền và biết trước số phận mình cũng sẽ như mẹ cô, như con giun, con dế trong xã hội mà cô đang sống. Cô đã chăm sóc 17 đứa trẻ da trắng, còn con của mình cô phải giao lại cho người khác nuôi giữ. Ivy Lynn có một người bạn thân cũng là giúp việc, tên cô ấy là Minnie. Minnie được nhà chủ yêu thích vì cô là đầu bếp giỏi nhất trong thị trấn và bà chủ cực kỳ thích bánh nướng của cô. Khi Ivy Lynn mất con trai 4 năm trước, Minnie đã giúp cô ấy vượt qua nỗi đau. Một bữa hội họp của các quý bà tại nhà chủ của Minnie, Ivy Lynn cùng chủ của mình đến đó để phụ giúp làm bếp. Hai cô giúp việc có dịp trò chuyện cùng nhau trong bếp. Minnie kể cho bạn mình nghe về hành động bần tiện và phân biệt của chủ nhà khi bà chủ hàng ngày ký tên lên giấy vệ sinh chỉ để làm chắc chắn Minnie không sử dụng phòng tắm của họ. Bên ngoài, Skeeter cũng đã đến buổi họp mặt nhỏ này và những người bạn cũ nhiệt liệt chào đón cô nàng. Khi Skeeter muốn nói chuyện với Ivy Lynn để hỏi một số việc liên quan đến làm bếp, thì bà chủ của Ivy Lynn đã từ chối và nói dối rằng cô ấy đã nghỉ việc. Các quý bà ở đây than phiền khi phải sử dụng nhà vệ sinh dành cho khách, nơi mà người giúp việc của gia đình cũng đang dùng. Việc này rất mất vệ sinh. Họ cho rằng việc gần gũi, trò chuyện với người giúp việc là hành động làm hạ thấp giá trị của bản thân. Họ còn cho rằng người da màu có nhiều bệnh lạ và cần phải sử dụng toilet riêng. Gặp Ivy Lynn, Skeeter xin lỗi vì sự miệt thị của những người bạn mình đối với những người giúp việc da màu. Cô hỏi Ivy Lynn về tin tức của người giúp việc cũ nhà cô, Constantine, người từng chăm sóc cô lúc nhỏ. Cô đã từng coi bà ấy như mẹ của mình. Bỗng một ngày người đó biến mất không một lời từ biệt. Ivy Lynn trả lời rằng đó không phải là sự thật. Trước khi Ivy Lynn kịp nói thêm điều gì, thì bà chủ của cô đến và chấm dứt cuộc trò chuyện. Sau đó, Skeeter trở về nhà hỏi mẹ mình nhưng mẹ cô từ chối trả lời. Sau đó, cô phát hiện ra bà ấy không tự bỏ đi mà đã bị đuổi đi. Mẹ cô không thể chấp nhận tình cảm của con gái mình dành cho người giúp việc da màu đó. Cô gái của chúng ta là người tình cảm, cô luôn nhớ thương về Constantine. Rồi Skeeter nảy ra một ý tưởng, cô muốn viết một cuốn sách về thực trạng những người giúp việc da màu, những người được coi là bên rìa của xã hội. Ngày hôm sau, Skeeter đến gặp Ivy Lynn và nhờ cô ấy giúp đỡ thực hiện ý tưởng. Cô mong muốn Ivy Lynn chia sẻ những câu chuyện của cô ấy cho cuốn sách, nhưng Ivy Lynn từ chối. Đêm đó, thị trấn bị lốc xoáy. Minnie sợ hãi không dám đi vệ sinh bên ngoài, nhưng bà chủ không cho phép cô ấy sử dụng nhà vệ sinh riêng của họ. Không có nỗi bí bách, buồn bực nào như nỗi buồn vệ sinh, Minnie lẻn đại vào phòng tắm của chủ nhà xả nước cứu thân. Đen thay, vừa thoát nỗi buồn này, cô lại va vào nỗi buồn khác. Bà chủ phát hiện và ngay lập tức đuổi việc cô nàng. Dù đã mang bánh ngọt đến dụ khị bà chủ nhưng Minnie vẫn bị sa thải. Cô bị chồng đánh đập vì mất việc và không ai muốn thuê cô vì nhà chủ tung tin cô là một kẻ trộm vặt. Mà trộm gì chứ? Không lẽ trộm giấy vệ sinh ta? Bên này, nhà chủ cũng đã xây xong cái nhại, đái riêng cho Ivy Lynn. Trước khi ra ngoài tự xử, cô bé con chủ nhà đã chạy đến ôm cô và gọi cô là mẹ. Dù đời nó bạc như vôi, nhưng mà trước ánh mắt ngây thơ của con trẻ, Ivy Lynn cũng cảm thấy có chút ánh sáng thắp lên trong lòng mình. Skeeter lại đến để thuyết phục Ivy Lynn mạnh dạn nói lên tiếng nói của mình. Anh họ tôi đã bị bỏng, chỉ vì anh ấy đi bộ gần nơi bỏ phiếu bầu. Tôi sẽ không mạo hiểm mạng sống của mình vì điều này. Sau khi nghiên cứu luật, Skeeter kinh hoàng phát hiện những quy tắc kinh tởm. Ví dụ, xuất bản những ý tưởng liên quan đến bình đẳng có thể dẫn đến việc ngồi tù, thợ cắt tóc da màu không thể phục vụ người da trắng, sách vở ở trường học da màu không được trao đổi với trường dành cho người da trắng. Lúc này, Ivy Lynn biết chuyện của người bạn thân Minnie, cô quyết định can đảm kể lại những câu chuyện của mình với Skeeter. Nhà chủ của Minnie lại thuê người giúp việc mới, cô gái này muốn vay $75 để cho con cô ấy đi học đại học và chấp nhận làm việc miễn phí trong vài ngày cho nhà chủ. Nhưng đáp lại là cái lắc đầu, đây không phải tổ chức từ thiện. Vài ngày sau đó, nợ nần chồng chất, con gái của Minnie buộc phải nghỉ học đi làm người giúp việc thay mẹ trả tiền. May mắn thay, cuối cùng Minnie cũng có việc làm từ một gia đình.
chủ nhà này là một cô gái, bị cái hội quý bà kia tẩy chay vì dám cướp chồng của cái bà trưởng hội. Người chủ mới lần này là người tốt, cô đối xử bình đẳng và gần gũi với Minnie. Cuộc phỏng vấn vẫn tiếp tục, nhưng ngoài Aibileen và Minnie ra thì không ai dám lên tiếng nữa. Sau khi xuất bản phần thứ nhất, khu vườn nhà của bà chủ Minnie được cư dân mạng tặng miễn phí cho một đống bùn cầu cũ, tha hồ mà làm nhà vệ sinh nhé. Một làn sóng đấu tranh cho bình đẳng nổ ra. Cuối đêm đó, Aibileen và những người da đen khác được yêu cầu rời khỏi xe buýt vì có sự náo động trên đường phố. Người giúp việc mới của nhà chủ cũ Minnie bị bắt về tội ăn cắp chiếc nhẫn trong khi dọn dẹp. Khi Skeeter ghé thăm Aibileen, cô ấy ngạc nhiên khi thấy hàng chục những người giúp việc cuối cùng sẵn sàng chia sẻ những câu chuyện bởi vì vụ bắt giữ sáng hôm đó như giọt nước tràn ly. Có hàng tá các câu chuyện về việc họ bị đối xử tệ như thế nào, và không chỉ có họ, mà còn đến con cái họ cũng bị miệt thị đối xử bất công như vậy. Skeeter gần như đã hoàn thành cuốn sách, cô ấy chỉ cần một câu chuyện cuối cùng của Constantine, vì vậy cô buộc mẹ mình phải thú nhận sự thật. Và sự thật củ chuối là người giúp việc mà cô gắn bó bao năm và coi như mẹ mình bị đuổi việc vì cô ấy dám để con gái mình đi vào từ cửa chính, thay vì là cửa phụ phía sau khi nhà đang có khách. Khi mẹ của Skeeter đi tìm Constantine thì hay tin bà đã chết rồi. Nghe đến đây, Skeeter bất giác rơi nước mắt, công việc nuôi sống cả gia đình mất đi, mang lại khổ đau điêu đứng cho bao người. Vậy mà những người giúp việc kia bị đuổi việc với những lý do nặng mùi và vô lý cực kỳ các bạn ạ. Cuốn sách được phát hành như một tiếng vang lớn cảnh tỉnh mọi người. Và các bạn biết đấy, thế giới dần trở nên tốt đẹp hơn là do chúng ta không ngừng đấu tranh. Có rất nhiều tình tiết nữa xảy ra, rồi thì cuối cùng, những người giúp việc da màu kia cũng dần tìm được chỗ đứng và được công nhận. Minnie trở thành người không thể thay thế, người hỗ trợ và là bạn của gia đình cô chủ đáng yêu này. Skeeter nhận được lời mời làm việc cho tòa soạn báo ở New York mà cô hằng mơ ước. Aibileen sau nhiều lần chịu đựng sự ngược ngạo và vu khống từ nhà chủ và những người bạn của bà ta, cô đã quyết định nghỉ việc, dù đau lòng khi nghe tiếng khóc gọi mẹ của cô con gái nhỏ của chủ nhà. Cô bé là đứa trẻ cuối cùng mà Aibileen chăm sóc, nhưng cô ấy không hối tiếc về những gì cô ấy đã làm cho cộng đồng của mình. Mong cả nhà sẽ thích bộ phim này. Nếu thấy hay, các bạn hãy like và đăng ký để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Hà cảm ơn và mến chào tạm biệt.